chào tất cả các bạn, và đây là video mới của mình, cũng là video đầu tiên mà mình làm, cho nên có gì sai sót thì mong các bạn bỏ qua nha. Và đừng có để ý cái nền này đúng không? Nghe nè đó, mấy cái con Hello Kitty này, trời ơi mình cũng biết nó lắm, nhưng mà giờ sao giờ cái nền nó vậy rồi lắm chứ. Rồi thì hôm nay không xàm nữa, hôm nay mình sẽ giới thiệu về bộ kit mà mình làm nha. Ba la, trời ơi nó cũng không có thấy, từ từ để xíu đã. Ta-da! Và đây là bộ kit của mình, đây là Activider được pha từ borax và nước. Còn đây là chai keo được pha từ hồ nè, và lotion, nói chung là sữa tắm nè, sữa dưỡng thể và pond. Và bây giờ mình sẽ test thử cho các bạn xem nha, để xem coi bộ kit này của mình làm có thành công không. Chúng ta còn có đồ khuấy, đồ đựng và đồ khuấy chứ, trời ơi bậy quá. Mình sẽ đổ keo vào nha. Cho thêm một tí nữa đi. Cái màu này là màu hồng nhạt, cho nên là các bạn sẽ không thể thấy được cái màu nha. Rồi, và mình vẫn chưa có chắc là cái này nó sẽ hòa tan được với hồ chưa, cho nên mình sẽ khuấy lên. Rồi, cái hồ này là hơi đặc thôi nha. Rồi chúng ta cho Activider vào. Trời ơi, nó đã có hiện tượng đông đặc rồi nè các bạn. Nó đặc rồi nè. Các bạn khuấy thì cứ khuấy đi nha, bởi vì khi mà chúng ta đừng có cho nhiều quá. Một lần mà các bạn muốn nó đông liền mà các bạn cho quá nhiều á thì nó sẽ cứng lắm nha. Nó vẫn chưa đông hẳn nè, tôi cho thêm nha. Đó, nó đã có cái hiện tượng đông đặc lại rồi nè. Nó rất là đã nha, đã tay lắm. Và sau những lần nhồi thì đây là cục than của mình, rất là đẹp, và bộ kit của mình đã thành công mỹ mãn luôn. Và khi các bạn làm bộ kit thì nên nhớ là chúng ta dùng tay thì sẽ làm slime chúng ta chơi đã hơn nhé. Mình nhồi rất là lâu luôn. Rồi và bây giờ mình sẽ cho vào cái hộp để bảo quản nha. Rồi, ta-da! Và video làm bộ kit của cô đến đây là kết thúc. Và mong các bạn thích nó. Nhớ like và subscribe và chia sẻ cho bạn bè biết kênh của mình nha. Bye bye!